Anh bẻ cho cô bác anh chị nghe cái tiếng giòn nha. Ở bên trong nó rỗng ruột gì nè, giống như cái bánh cam truyền thống luôn á. Xin chào cô bác anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ cách làm bánh cam mè từ bột mì đa dụng. Với cách làm này thì cái vỏ bánh ở bên ngoài thì giòn, ở bên trong thì có độ dẻo dẻo, ngon giống như nếp luôn á. Cô bác anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Ăn cái bánh này thật sự là ghiền luôn á. Trước tiên thì mình sẽ đi nấu đậu xanh. Đậu xanh ở đây khoảng 100g. Cái này cũng không tới 100g nữa, tại vì mình làm ít bánh á. Để nấu cho nó mau mềm á, thì mình ngâm đậu xanh này khoảng 1 tiếng. Mình rút cho sạch, cho mình đổ nước xăm xắp gì nè, đậy nắp lại mình nấu cho nó chín mềm. Nấu hay là hấp gì cũng được hết. Cô bác anh chị cho thêm tí xíu muối vô, một chút thôi, rồi mình đậy nắp lại mình nấu cho chín mềm đậu xanh này nha. Đậu của mình đã nấu chín nè, mình thử cái hạt đậu nó mềm lại như vậy là được. Sẵn trong nồi gì cô bác anh chị lấy cái muỗng đó, mình nghiền cho cái đậu này nó nhuyễn ra. Mình làm cái đậu này giống như đậu chèt trên nước vậy đó. Cái nồi này chống dính đó, cho nên mình làm nó cũng dễ. Mình sẽ cho 2 muỗng cà phê đường cát vô, tầm khoảng chừng 2 muỗng cà phê. Mình xên cho cái đậu này nó khô dẻo lại. Mình làm xong rồi thì mình giò viên luôn, giò một viên nhỏ nhỏ vậy đó, khoảng chừng bằng cái chén cút cũng được. Đậu mình đã nấu xong rồi. Tiếp theo thì mình sẽ đi làm vỏ bánh. Mình có 30g đường. Mình cho 300ml nước lạnh. Cô bác anh chị dùng sữa tươi cũng được. Một tí xíu dầu ăn, khoảng chừng 1 muỗng cà phê thôi. Mình mở lửa, mình nấu cho cái nước này nó sôi lên. Mình thấy nước ở trong chảo nó sôi mạnh lên vậy rồi thì mình sẽ cho 200g bột mì đa dụng vô. Bột này là có hàm lượng protein là chính. Cái này là mình lấy trùng bột á. Mình trộn, mình thấy nước ở trong này nó rút lại hết như vậy thì mình tắt bếp liền nha. Mình dùng cái muỗng này nè, mình trộn hết cái bột này lại, trộn cho nó đều lại. Mình lấy trùng bột kiểu này á, cái bột của mình nó dẻo lắm. Bột nó nguội thì mình sẽ cho ra cái mâm hay là cái thớt gì cũng được. Mình cho tí xíu dầu vô trong lòng bàn tay á. Cô bác anh chị đeo bao tay hay mình để tay trần á, mình nhồi cũng được. Để tay trần á thì nó dễ nhồi. Tại hôm nay mới làm nail cho nên đeo bao tay vô. Nó rất là dẻo luôn á, dẻo giống như nếp luôn. Cô bác anh chị cứ làm theo cách này nè, cái bánh nó ngon lắm. Mình cứ nhồi gì nè, mình nhồi khoảng chừng 2-3 phút là cái bột nó đều lại rồi. Mình nhìn thấy hết cái bột trắng trắng là được rồi. Không có cần phải nhồi lâu đâu. Nhồi tí xíu thôi là nó mịn lại gì vậy nè. Đó. Nó chưa có nguội nữa đó, nhanh lắm. Giờ thì mình sẽ chia bột này ra. Mình chia bột này ra xong rồi thì mình xe cho nó dài chút xíu để mình tạo thành những cái bánh nhỏ nhỏ. Rồi mình cắt ra. Nếu như cô bác anh chị thích cái bánh nó bự thì mình cắt cái viên bự tí xíu, cắt ra miếng miếng gì nè. Đó. Cắt ra mình để riêng qua một bên gì. Rồi tí xíu nữa mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy lại. Mình làm tới đâu thì mình lấy ra tới đó, để không thôi cái bột của mình nó bị khô á. Bây giờ mình cắt trước đi. Mình chia ra cái phần nhân này là 13 viên. Bây giờ thì mình cũng làm 13 viên bột luôn. Mình để qua một bên, mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy lại như. Mình chuẩn bị thêm mè trắng. Mè trắng, mè đen gì cũng được. Cô bác anh chị thích mè đen thì mình để mè đen. Cho mè trắng ra cái chén. Cái xíu nữa mình lăn cái viên bánh ra. Ở đây nhân mình cũng đã làm xong. Cái viên bột ra. Đó. Viên bột bây giờ thì nó gì? Mình cứ túm lại cho nó tròn lại. Đeo bao tay thì nó hơi khó làm tí xíu. Giờ thì mình sẽ ấn cái viên bột ra gì. Mình làm giống như là làm chè trôi nước vậy đó. Rồi mình lấy viên nhân mình cho vô, rồi mình túm lại.
Mình túm cho nó kín lại nha, để tí xíu nó mình chiên á, nó không có bể cái nhân ra. Đó. Xe tròn lại ha. Nè. Đó. Rồi mình lăn qua bên cái chén mè nè. Lăn đều qua chén mè. Mình ấn lại cho mè nó dính vô. Đó. Nhìn thấy đẹp quá ha. Tiếp tục mình làm cho hết cái phần bột này luôn nha. Mình làm xong rồi mình để vô trong đây để mình đậy lại luôn. Cái màng bọc thực phẩm nè, mình đậy lại. Rồi tiếp tục thì mình làm cho hết cái phần bột luôn. Bánh này thì làm ăn ghiền thiệt, nhưng mà ăn thì sợ nó tăng cân. Cái bánh này mà buổi trưa buồn buồn miệng á, cô bác anh chị làm nhiều chút xíu. Tại nhà mình ít người cho nên nó chỉ làm có 200g bột à. Còn nhà mình mà đông người á, cô bác anh chị làm nhiều đi, để qua ngày hôm sau ăn nó cũng dẻo nữa. Rồi mình lấy cái nhân mình cho vô, lấy cái tay và mình đè cái nhân lại như gì, mình túm lại, túm sao cho nó kín lại là được. Xe tròn lại gì. Bánh này thì nó không có quá ngọt. Nếu như cô bác thích ăn ngọt thì lúc mình làm bột mình cho thêm đường vô nha. Đây là phần bột của mình đã làm xong. Đó. Cái nào cái nấy nó cũng bự chứ nó không nhỏ ha. Bây giờ thì mình sẽ đi chiên luôn nha. Mình sẽ cho dầu vô trong cái nồi hay cái chảo cũng được hết. Cái nồi thì nó nhỏ gì nó ít hao dầu hơn. Để cái chảo bự quá mình chiên nó nhiều dầu nó hao dầu. Dầu thì cô bác anh chị cho khoảng chừng lên nửa cái bánh là được. Mình lấy cái đũa mình thử coi dầu nó sôi chưa. Để cái đũa vô mình thấy dầu nó sôi lên trên cái vòng cái đũa gì đó là dầu nó sôi rồi. Thì mình sẽ thả bánh vô mình chiên. Chiên bằng bột mì thì cô bác anh chị không có sợ là cái bánh của mình nó bị bắn dầu. Bây giờ thì mình vặn lửa nhỏ lại để cho cái bánh của mình nó chín. Lúc nãy mình chiên bánh bằng bao tay mình ấn nó không có sát nè, cho nên là cái mè nó bị rớt ra ngoài. Cái bánh cam của mình đã nổi tròn lên coi nè, đẹp quá chừng luôn á, nở phồng lên luôn. Cái vỏ bên ngoài nó rất là giòn luôn á, nhưng mà mè nó bị rớt ra hết rồi. Tại lúc nãy mình đeo bao tay mình ấn nó không có sát á, ngon quá chừng luôn nha. Đây nè, có mấy viên này thì nó dính mè. Bây giờ thì mình sẽ vớt cái bánh này ra, cái dạng gì là được rồi đó. Ngon ghê chưa? Mình vớt ra ngoài rồi mình để lên trên cái cây gì nè, để cho nó ráo dầu á. Giờ thì mình lấy cái muỗng lưới gì nè, mình vớt hết cái mè này bỏ. Rồi tiếp tục thì mình chiên cho hết cái phần bánh còn lại luôn. Mẻ chiên sau này mình lấy cái tay mình ấn mè xuống nè. Giờ nó dính vô trong cái miếng bột dính vô trong cái bánh. Nó dính lại nó không bị rơi ra. Làm bột này mình chiên không có sợ nó bị bắn dầu luôn á. Nếu như cô bác thích ăn cái bánh cam truyền thống thì mình đừng có lăn mè, mình đi thắng đường mình nhúng qua đường Mình làm gì cái vỏ bánh cam này nó giòn hơn là cái bánh cam truyền thống. Cái bánh cam truyền thống thì nó dẻo từ bên ngoài dẻo vô tới bên trong ha. Còn cái bánh này thì cái vỏ bên ngoài nó giòn, nhưng mà bên trong thì nó dẻo. Đây phần bánh của mình mới chiên xong. Nhìn cái bánh nó ngon coi nè, thấy mê luôn á. Cái bánh nó nguội rồi, mình sẽ lấy cái bánh này mình bẻ ra cho cô bác anh chị xem nha. Ở bên trong nó rỗng ruột gì nè, giống như cái bánh cam truyền thống luôn á. Cực kỳ ngon luôn á. Bên ngoài thì giòn nè, nó rỗng ruột. Coi nè, cái bánh của mình nó ngon kinh khủng luôn á.
Nếu mà ăn mà không có sợ tăng cân á, là một lần mình ăn chắc được 2 cái luôn á. Và bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.